Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Thông điệp mới từ Tổng thống Putin gửi Ukraine và phương Tây. Cũng đã lâu rồi, chúng ta chưa được nghe những phát biểu mới nhất từ Tổng thống Putin. Và vào ngày hôm qua, tại Moscow, trong một cuộc hội thảo với những người đứng đầu Bộ Quốc phòng, gồm các quốc gia Á Âu, điển hình nhất có Trung Quốc, thì Tổng thống Putin đã có một bài phát biểu vạch trần những sự thật ở Donbass mà một phương Tây tập thể đã lợi dụng chúng như thế nào trong những năm qua. Các đồng nghiệp thân mến, tôi coi cuộc họp hiện tại giữa chúng ta là một công việc đầy ý nghĩa. Chúng dựa trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và xem xét lợi ích của nhau để chúng ta có thể giải quyết thành công với nhau nhiều vấn đề nhất. Chủ yếu là liên quan đến các vấn đề bảo vệ và chống lại các mối đe dọa xâm lược từ bên ngoài nhằm đảm bảo ổn định, an ninh trên toàn cầu và trong chính khu vực của chúng ta. Điều này thật sự đặc biệt quan trọng trong ngày nay. Những thách thức mới, đầy gay gắt đang ngày một xuất hiện nhiều hơn. Những thay đổi về mặt địa chính trị mạnh mẽ cũng đã và đang diễn ra. Những đường nét của một trật tự thế giới mới đa cực thực sự đang hiện hữu trước mắt của chúng ta. Ở châu Á, châu Phi, châu Mỹ Latin, các trung tâm kinh tế phát triển mới này đang dần được hình thành và ngày càng độc lập dưới lợi ích của quốc gia, lợi ích của chủ quyền và quyền phát triển của riêng bản thân mình. Đơn giản là không một ai có thể chống lại quá trình khách quan của lịch sử. Đồng thời, bất ổn trên thế giới vì thế mà cũng đang gia tăng. Và đây là hậu quả trực tiếp của những nỗ lực của một số giới tinh hoa phương Tây nhằm duy trì sự thống trị về mặt chính trị, kinh tế, tài chính, quân sự và ý thức hệ của bọn họ bằng mọi giá. Bọn họ đang cố tình làm gia tăng thêm sự hỗn loạn và làm trầm trọng thêm tình hình chung của quốc tế. Mỹ và các nước vệ tinh đang đánh cược vào yếu tố lực lượng. Họ thực sự đã phá hủy kiến trúc và sự ổn định chiến lược đã được tạo ra trong nhiều thập kỷ qua bằng cách mở rộng địa bàn của Liên minh NATO ngày một rộng lớn hơn. Để có thể ngăn chặn và phá hủy bất kỳ một mô hình phát triển thay thế nào, bọn họ sử dụng các biện pháp trừng phạt về kinh tế và thương mại một cách bất hợp pháp, sử dụng thứ mà bọn họ vẫn hay thường sử dụng, đó là cách mạng màu để loại bỏ các chính phủ phản đối, cũng như kích động xung đột quân sự giữa các quốc gia. Chính những hành động khiêu khích trắng trợn này của bọn họ đã làm gia tăng thêm mức độ căng thẳng và đối đầu trong các khu vực khác nhau trên thế giới. Chúng tôi đã thấy hậu quả nghiêm trọng của những hành động như vậy ngày nay ở Ukraine. Trong nhiều năm qua, phương Tây đã vô liêm sỉ bòn rút và khai thác tài nguyên của nơi đây, khuyến khích tội ác diệt chủng và khủng bố ở Donbass. Họ thực sự đã biến quốc gia này trở thành một thuộc địa và bây giờ họ dã man sử dụng những người dân của Ukraine làm bia đỡ đạn để mà chống Nga. Bọn họ liên tục cung cấp các vũ khí và đạn dược cho Ukraine, thậm chí còn gửi cả lính đánh thuê đẩy quốc gia này vào một con đường tự sát. Tôi tin rằng bản chất và quy mô của các mối đe dọa ngày nay đặt ra một yêu cầu ngày càng tăng đối với sự hợp tác của chúng ta trong các lĩnh vực quốc phòng. Chúng ta cần phải làm việc cùng với nhau để hình thành một hệ thống an ninh và hợp tác linh hoạt cũng như bền vững, thích hợp với những thách thức hiện tại. Và nó không thể dựa trên một số quy tắc bất thành văn, hoang đường mà không ai có thể nhìn thấy, cũng không thể dựa trên sự thống trị và độc quyền của ai đó, mà chỉ dựa trên các quyền của quốc tế và tôn trọng lợi ích của các quốc gia. Tôi cho rằng chúng ta cần tiếp tục phát triển trong diễn đàn kinh tế Á Âu để trao đổi thông tin thường xuyên trong cả lĩnh vực chính sách quốc phòng, chia sẻ kinh nghiệm, xây dựng lực lượng vũ trang quốc gia, xây dựng các hợp tác kỹ thuật quân sự và giới thiệu những mẫu vũ khí cũng như những trang thiết bị hiện đại nhất. Tôi muốn lưu ý rằng trong nhiều năm qua, quân đội của các nước chúng ta đã nhiều lần thực hành phối hợp và hiệp đồng trong các cuộc tập trận chung và các sự kiện huấn luyện tác chiến cũng như chiến đấu khác nhau. Việc liên kết huấn luyện cũng như giải quyết các nhiệm vụ tiêu chuẩn như vậy là điều kiện cần thiết để có thể nâng cao chất lượng chỉ huy cũng như điều hành quân đội của chúng ta. Cuối cùng, tôi muốn chúc cho tất cả những người tham gia vào cuộc họp này làm việc hiệu quả và đạt được mục tiêu. Tôi chắc chắn rằng quan hệ đối tác chặt chẽ trong lĩnh vực quốc phòng sẽ tăng cường quyền lực và ảnh hưởng của các quốc gia chúng ta, đồng thời sẽ góp phần củng cố an ninh và ổn định ở Á, Âu và trên toàn thế giới. Cảm ơn vì sự lắng nghe của các bạn. Tại sao ngay từ đầu video tôi lại công bố thông điệp mới nhất này từ Tổng thống Putin? Có vẻ như trong hội nghị Á Âu này, Tổng thống Putin muốn hoàn thành mấy mục đích như sau. Thứ nhất, ông ấy muốn thành lập một liên minh mang cái tên gọi đó là Liên minh Á Âu. Trước mắt là bao gồm các quốc gia thuộc khối Liên Xô cũ SNG, cũng như Tổ chức Thượng Hải SCO, bao gồm 5 quốc gia có Nga và Trung Quốc. Tóm lại là cái liên minh này cũng bao gồm số lượng quốc gia ngang tầm Liên minh châu Âu. Tóm lại là cái liên minh này được xây dựng về mặt kinh tế thì giống với cả EU, về mặt quốc phòng thì giống với cả NATO. Đây chính là cái cách mà Tổng thống Putin biến một thế giới đơn cực trở thành một thế giới đa cực, bao gồm rất nhiều các tổ chức khác nhau và cạnh tranh lẫn nhau, không chỉ còn là một liên minh châu và một liên minh NATO chiếm vị trí hàng đầu trên thế giới. Các bạn hỏi tôi rằng liệu Tổng thống Putin có thành công với chiến lược mới này hay không? Tôi nghĩ rằng chắc chắn sẽ thành công, bởi vì chỉ tính riêng mặt quân sự, chỉ Nga, Trung Quốc, Iran, Triều Tiên đã khiến cho một phương Tây thập thể vô cùng đau đầu rồi. 4 ông liên minh với nhau thì cả 4 ông đều đã phát triển được vũ khí hạt nhân.
Còn về mặt kinh tế đặc biệt là năng lượng, thì tôi nghĩ rằng phương Tây tập thể, điển hình nhất là châu Âu, sẽ không có cơ hội thắng trước liên minh của Nga. Có một điều buồn cười là trong cái liên minh của Nga này có Azerbaijan, một quốc gia đang cung cấp khí đốt hàng đầu cho liên minh châu sau khi châu lục này bài nguồn năng lượng từ những người Nga. Trong hội nghị Á Âu này thì có một số tuyên bố của Tổng thống Putin mà chúng ta cần đặc biệt lưu ý như sau. Thứ nhất, ông ấy muốn thành lập một liên minh quốc phòng, tiêu biểu đứng đầu là Nga và Trung. Thứ hai, ông ấy cũng công bố là hệ thống liên minh này đã chuyển đổi hoàn toàn sang giao dịch bằng tiền tệ của các quốc gia trong liên minh, có nghĩa là không còn cần phải sử dụng những đồng euro hay đô la để mà giao dịch nữa. Thứ ba, đó là một tin vui cho các công dân trong liên minh này, đó là giá năng lượng ở liên minh Á Âu này sẽ rẻ hơn so với giá năng lượng của liên minh châu gấp 10 lần. Trong bài phát biểu của Tổng thống Putin tại diễn đàn Á Âu này, ông ấy có nói một đoạn như sau: các mức thuế, giá cả năng lượng ở Hiệp hội Á Âu của chúng ta về cơ bản khác với mức thuế tương ứng ở các nước thuộc Liên minh châu. Giả sử đối với khí đốt, chênh lệch giá khí đốt ở Hiệp hội Á Âu của chúng ta với các nước Liên minh châu là từ 10 lần trở lên. Tôi không phải nói là tỷ lệ phần trăm, mà sự thật là Liên minh châu Âu sẽ phải mua giá khí đốt gấp 10 lần so với cả chúng ta. Rõ ràng là từ những hành động này, chúng ta có thể thấy rằng Tổng thống Putin chưa bao giờ nói dối. Trước đây, ông ấy đã từng tuyên bố rằng một thế giới đơn cực đã hoàn toàn tan vỡ, và giờ đây, chính tay ông ấy đang xây dựng lên một thế giới đa cực, mang lại vô vàn lợi ích cho các quốc gia. Rõ ràng, với việc sử dụng giá năng lượng rẻ hơn gấp 10 lần, cũng đồng nghĩa với việc quốc gia của các bạn có thể phát triển kinh tế nhanh hơn gấp 10 lần và theo kịp các nước phát triển khác. Điều này như một hiệu ứng domino. Kinh tế phát triển thì cũng sẽ đầu tư cho quốc phòng phát triển hơn, và một liên minh quốc phòng Á Âu do Tổng thống Putin khởi xướng sẽ chắc chắn là một mối đe dọa cho liên minh NATO trong tương lai. Ông ấy thực sự đã không nói dối chúng ta, bao gồm cả những diễn biến ở vùng Donbass. Ngay cả diễn biến ở vùng Donbass nó cũng là sự thật. Ông ấy nói một phương Tây tập thể đang lợi dụng xương máu của người Ukraine cho một cuộc chiến để chống lại những người Nga, cũng như bòn rút tài nguyên của quốc gia này làm giàu cho nước Mỹ, là điều hoàn toàn hợp lý, bởi vì ngay trên chính tờ báo Mỹ, The Hill cũng đã cho chúng ta thấy phần nào điều đó. Việc rò rỉ vũ khí của Mỹ ở lãnh thổ Ukraine là một nhiệm vụ không thể ngăn chặn được. Kể từ tháng 10 năm 2022, chính quyền của Biden đã sửa đổi các hệ thống vũ khí để chúng không thể được sử dụng tấn công vào lãnh thổ của những người Nga, cũng như Mỹ có thể ngăn chặn được việc rò rỉ vũ khí ra ngoài biên giới của Ukraine. Tuy nhiên, số lượng vũ khí khổng lồ được chuyển tới Kiev và những phức tạp liên quan tới cuộc giao tranh đã đặt ra một vấn đề mới cho Hoa Kỳ, bất chấp những nỗ lực tốt nhất của Washington. Đơn giản là không thể ngăn chặn được việc Ukraine đang trở thành chợ đen trong việc mua bán vũ khí. Rất nhiều các tổ chức khác nhau ở Washington đang theo dõi số lượng viện trợ khổng lồ mà Hoa Kỳ gửi cho Ukraine. Ví dụ như, Tổ chức Giám sát Hỗ trợ An ninh đã báo cáo rằng Quốc hội Hoa Kỳ đã phân bổ 66 tỷ đô la cho Kiev và gần 59% số tiền này là dành cho hỗ trợ an ninh. Các chuyên gia đã lưu ý rằng số tiền này gấp khoảng 6 lần số tiền mà Washington đã chuyển cho Kiev kể từ năm 2014. Ngoài ra, nó còn nhiều hơn tổng số hỗ trợ quân sự và an ninh do Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cung cấp cho tất cả các quốc gia trong năm tài chính 2021. Vâng, chính tờ báo Mỹ này đã cung cấp ra một sự thật phũ phàng rằng Hoa Kỳ đã hỗ trợ tài chính quân sự cho Ukraine kể từ sau cuộc đảo chính Biden năm 2014. Số tiền lúc đó trị giá lên tới tận 10 tỷ đô la. Vâng, có lẽ là để cho chính quyền Ukraine thân phương Tây dùng để đảo chính, cũng như gây ra sự bất ổn ở vùng Donbass trước những người nói tiếng Nga. Nếu như coi Nga tấn công Ukraine là một việc làm sai trái, vì họ đang tấn công vào một quốc gia có chủ quyền, nhưng chúng ta có thể nhìn theo một góc độ khác, thì nó cũng giống trong một trận bóng đá vậy. Nếu bạn phạm lỗi với đối thủ trong vòng cấm, trọng tài không ngần ngại chỉ tay vào chấm phạt đền. Tuy nhiên, sau khi check VAR thì đối thủ vào tình huống trước đó đã rơi vào trạng thái việt vị. Vậy xin hỏi, trọng tài sẽ phải xử lý như thế nào đây? Rõ ràng là ai gây ra lỗi trước thì sẽ bị trừng phạt trước, đơn giản chỉ có thế thôi. Đây cũng chính là một trong những lý do mà Tổng thống Putin luôn khẳng định rằng Mỹ chính là nguyên nhân chủ yếu khiến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đang ngày càng trở nên leo thang hơn. Chính trên tờ báo The Hill của Mỹ này cũng nhấn mạnh rằng điều kiện tiên quyết để phân bổ các khoản tiền hỗ trợ cho Ukraine từ phía Mỹ là Kiev không được phép tấn công vào các khu vực định cư bên trong biên giới của Nga và cũng không cho phép phân tán vũ khí của Mỹ đi nơi khác. Nói cách khác là để đổi lấy việc cung cấp hỗ trợ quân sự, thì Mỹ đang yêu cầu Ukraine không được khiến Mỹ bị lôi kéo vào cuộc xung đột với cả những người Nga. Rõ ràng là Mỹ chỉ muốn Nga bất ổn, suy yếu trong cuộc chiến với cả Ukraine, chứ không hề muốn tham gia vào cuộc xung đột này. Thật không may, có vẻ như là do quy mô của cuộc xung đột, hai trường hợp này đều đã không thể ngăn chặn được. Thông báo về việc sửa đổi vũ khí của Hoa Kỳ được gửi đến Ukraine được đưa ra ngay trước khi xuất hiện báo cáo cho rằng Kiev đang thực hiện một cuộc tấn công tầm xa bằng UAV không người lái vào lãnh thổ của Nga. Hơn nữa, vũ khí do Mỹ sản xuất ban đầu được cung cấp cho Ukraine có thể đã được phân phối cho các quốc gia khác.
Đây không phải là lần đầu tiên mà Hoa Kỳ gặp phải vấn đề này trong quá trình chuyển giao vũ khí của mình cho các quốc gia khác. Hậu quả luôn là vũ khí hiện đại của Mỹ rơi vào trong tay của kẻ thù cũng như các tổ chức khủng bố khác nhau. Thậm chí ngay cả Tổng thống Nigeria đã nhiều lần cảnh báo rằng vũ khí từ Ukraine đang xâm nhập vào quốc gia của ông. Trước đó thì truyền thông của Phần Lan cũng đưa tin rằng các tổ chức tội phạm có thể vận chuyển vũ khí từ Ukraine, bao gồm vũ khí của Mỹ, tới cả Liên minh châu Âu. Kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga, thì Ukraine đã nhận được một số lượng vũ khí khổng lồ. Việc không thể có mặt ở mọi lúc, mọi nơi trong các vùng chiến sự khiến cho việc phân tán vũ khí bất hợp pháp không phải chỉ là một khả năng mà nó là một thực tế. Giờ đây, với tình hình chiến sự đang ngày càng căng thẳng với cả những người Nga, thì Tổng thống Zelensky có thể đưa bất kỳ vũ khí này cho ai mà ông ấy muốn. Trước đó, rất nhiều các phương tiện truyền thông của phương Tây đã nói rằng việc cung cấp vũ khí của Mỹ cho Ukraine là một trong những việc cung cấp minh bạch nhất trong lịch sử của thế giới. Tuy nhiên, giờ người ta lại đặt ra một câu hỏi rằng việc biết chính xác những loại vũ khí nào mà chính quyền của Biden gửi cho Kiev không đảm bảo cho chúng ta sẽ biết được chính xác những vũ khí đó còn tiếp tục được vận chuyển tới nơi đâu. Vâng, phân tích từ tờ báo này đã cho chúng ta thấy mấy vấn đề sau. Đó là Mỹ cũng vô cùng sợ hãi việc Ukraine sẽ sử dụng số vũ khí này mà tấn công trực tiếp vào lãnh thổ của những người Nga. Điển hình đó chính là vụ UAV gần đây nhất. Thậm chí họ còn đưa ra những quy chuẩn cho chính quyền Kiev trong việc sử dụng vũ khí. Việc kiểm soát tham nhũng là điều hoàn toàn bất khả thi trong các cuộc chiến tranh. Nhưng nếu có tham nhũng thì chỉ có hai đối tượng mới có đặc quyền để trực tiếp tham gia vào lĩnh vực này. Đó là chính quyền của Tổng thống Zelensky cũng như những người điều hành tới từ Mỹ. Tuy nhiên, tôi thiên về khả năng Tổng thống Zelensky đang ngày càng trở nên mất kiểm soát trong bàn tay của những người Mỹ hơn. Điển hình là vụ tấn công UAV vào lãnh thổ của Nga gần đây. Rõ ràng là chính quyền Kiev đang cho thấy rằng họ muốn cuộc chiến này được tiếp tục và ngày càng leo thang hơn, bởi đơn giản rằng chính quyền của bọn họ cũng tồn tại vì mục đích đó. Còn chiến tranh có nghĩa là còn được tài trợ, mà đã còn tài trợ cũng có nghĩa là có thể tham nhũng được nhiều hơn. Vậy chẳng có lý do gì mà Zelensky phải dừng lại. Cuối cùng thì đúng là nỗi khổ cũng chỉ thuộc về những người dân của Ukraine, đúng như lời của Tổng thống Putin đã nói. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.